Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách phục hồi những cây hoa lan đã bị thối. Khi có những chiếc lá trên hoa lan đã bị thối như thế này, các bạn đừng vội bỏ đi. Và tôi chia sẻ một cách phục hồi rất đơn giản. Những chiếc lá này nó có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh. Và chúng ta cần gỡ bỏ những chiếc lá này. Các bạn hãy cắt ngang đây. Phần này của cây nó đã bị thối này các bạn, nên phần này các bạn cần phải gỡ chiếc lá ra. Sau đó chúng ta sẽ cắt ngang đây. Và các bạn hãy làm sạch phần này của cây. Và những chiếc lá như thế này, các bạn hãy cắt ngang đây. Sau đó chúng ta sẽ bỏ hết chất trồng này ra khỏi cây. Do chất trồng này đã bị nhiễm nấm nên dẫn đến những chiếc rễ đã bị thối. Vì đây là chất trồng được trồng trong môi trường công nghiệp, giữ ẩm rất nhiều. Sau đó các bạn cần kiểm tra và cắt bỏ những rễ hư và những rễ đã bị thối. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Trong quá trình phục hồi những cây hoa lan thì việc làm này rất quan trọng. Vì những cây này nó sẽ có sức sống và đề kháng kém hơn những cây bình thường.
phần gốc này những chiếc rễ còn tốt, các bạn sẽ hồi sinh cây rất dễ. Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và chúng ta sẽ lau khô lại. Khi những chiếc lá được làm sạch, nó cũng sẽ thúc đẩy giúp cho cây hoa lan của các bạn nó được hồi sinh nhanh và dễ hơn. Các bạn hãy sử dụng vỏ của một quả quýt. Nó có tính kháng khuẩn và có chứa nhiều dưỡng chất, giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh và phát triển được rất nhanh. Sau đó các bạn hãy cắt nhỏ ra. Và hãy cho tất cả vỏ này vào lọ. Các bạn sử dụng thêm một tép tỏi. Tỏi sẽ giúp cho hoa lan được kháng khuẩn. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn chờ nước nguội trong 2 giờ. Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 500 ml nước. Sau đó dùng những miếng bông mềm. Các bạn sẽ lau lá cho cây hoa lan này. Nó sẽ giúp cho hoa lan khi phục hồi thì lá sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là dưỡng chất hữu cơ rất tốt để chăm sóc hoa lan tại nhà. Nó giúp các bạn tiết kiệm chi phí và chúng ta có được hoa lan khỏe mạnh, xanh tốt hơn. Và cũng là cách để các bạn làm sạch bụi bẩn trên hoa lan. Các bạn sẽ cho nước này vào đây. Và hãy để như thế này trong 25 phút. Khi phục hồi thì phần này sẽ không bị thối. Và còn phần gốc này các bạn hãy đặt vào đây.
cho nước này vào. Các bạn cần phải để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ bảo vệ cho bộ rễ được phát triển. Cây sẽ được hồi sinh rất tốt. Các bạn sử dụng phần nước còn lại này để chúng ta chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và đây là một trong những cách để giúp những cây hoa lan yếu ớt của các bạn nó sẽ được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Chúng ta có thể làm điều này mỗi tháng từ 1 đến 2 lần cho những cây hoa lan luôn được xanh, khỏe mạnh, không bị nấm, không bị côn trùng. Các bạn hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Và cũng là cách để loại bỏ nấm trên hoa lan rất hiệu quả. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó sẽ loại bỏ bụi bẩn, làm sạch lá hoa lan, thúc đẩy giúp cho cây phát triển về rễ. Rễ sẽ luôn phát triển tốt và được hồi sinh với loại dinh dưỡng này. Sau đó các bạn hãy tưới ngay ngọn gốc của cây. Nó sẽ giúp các vi sinh vật có loại phát triển rất nhanh. Và hoa lan sẽ được bảo vệ rất tốt với loại phân bón này. Sau đó các bạn lấy cây hoa lan ra. Và những gốc hoa lan còn xanh và tốt như thế này thì nó sẽ được phục hồi rất nhanh và rất khỏe. Các bạn sử dụng bột quế. Bột quế sẽ giúp cho cây kháng khuẩn khử trùng và vết cắt sẽ được mau khô. Hãy bôi vào đây. Nếu không có bột quế, các bạn có thể dùng tỏi để thay thế. Và hãy bôi vào phần này. Và sau đó các bạn bôi vào phần cắt này của lá. Sẽ để cây ở nơi mát trong 2 ngày. Sau 2 ngày, phần cắt này đã khô lại. Và thời điểm này là cách để các bạn hồi sinh hoa lan rất nhanh. Nó cũng đã giúp cho rễ khô lại. Khi các bạn làm cách này, hoa lan sẽ không bị thối. Vì trong điều kiện khô, nấm và vi khuẩn sẽ không phát triển và những vết cắt sẽ được lành lại. Các bạn sẽ trồng lại cây, vỏ thông, cho vào một ít rêu. Sau đó các bạn tưới nước vừa đủ ẩm. Và trong những ngày thường, các bạn nên giữ ẩm chất trồng như thế này. Hoa lan sẽ được phát triển và được hồi sinh rất nhanh.
Trong những ngày bình thường, các bạn chỉ tưới khi chất trồng khô và chỉ tưới vừa đủ ẩm, không tưới nhiều nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Và dùng những chai nhựa như thế này đậy lại. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc lá vào đây. Và nó sẽ được cố định như thế này. Các bạn cho nước vào. Và nước chỉ ngập một phần của những chiếc lá này. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá hồi sinh và không bị héo. Sau đó sử dụng nước, các bạn phun sương giữ ẩm cho phần gốc cây mỗi tuần một lần. Và đặt cây ở nơi có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan này được hồi sinh rễ rất nhanh và khỏe. Và kết quả sau 7 tuần tiếp theo, hoa lan của chúng ta đã được hồi sinh. Cây đã phát triển rễ rất tốt và rất khỏe mạnh. Một trong những cách để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta phát triển được nhanh hơn. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta phát triển và được hồi sinh. Cây cũng đã phát triển được chiếc lá mới, đang rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm bằng những cách làm mình đã có chia sẻ trên kênh. Và trên kênh cũng đã có thêm nhiều phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, các bạn sẽ rất yên tâm để trồng và giúp cho hoa lan được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan không còn rễ vẫn được hồi sinh và phát triển được rễ rất khỏe mạnh. Khi thực hiện những phương pháp này, đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn, vì sự sinh trưởng và phát triển của mọi cây hoa lan đều không giống nhau. Và bây giờ chúng ta sẽ yên tâm để trồng lại cây hoa lan này, để nó sẽ phát triển được nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Còn với cây hoa lan này, nó đã được mọc lên cây hoa lan nhỏ. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó cũng sẽ tạo điều kiện giúp cho rễ được hồi sinh. Các bạn có thể phát triển những cây hoa lan từ những gốc cây đã bị thối theo cách này cũng rất hiệu quả. Rễ đã phát triển thêm và cây đang trong tình trạng rất xanh tốt. Giai đoạn này, các bạn thường xuyên tưới phun sương giữ ẩm như thế này. Và hãy đậy những chiếc rễ này lại. Các bạn chờ cho những chiếc rễ dài và phát triển được tốt hơn. Sau đó chúng ta sẽ không cần phải đậy lại nữa. Và bây giờ các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại cây hoa lan này. Những cách làm khác nhau, chúng ta cần phải có sự kiên nhẫn, và nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được phục hồi, phát triển rễ được rất nhanh.
quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện